Hôm nay tôi sẽ nấu ăn. Wow, tôi sẽ ăn luôn bây giờ. Ủa. Xin mời. Wow. Tốn cơm thật đấy. Đơn giản nhưng mà nấu cũng hơi mất thời gian chút. Mất thời gian hơn mua ngoài và đắt hơn mua ngoài nữa. Ngon quá. 10 điểm vì là tôi nấu.